dân đi lại, tiếng cười nói rộn rã, và giữa dòng người tấp nập ấy, một hình ảnh nhỏ bé nhưng lại khiến hàng triệu trái tim rung động. Gia đình ba người Phùng Thiệu Phong, Triệu Lệ Dĩnh và con trai cùng nhau đi mua sắm. Không ai nghĩ rằng sau bao năm xa cách, họ lại xuất hiện bên nhau như thế, bình dị, ấm áp như chưa từng có khoảng cách nào tồn tại. Triệu Lệ Dĩnh mặc một chiếc áo len trắng đơn giản, tóc búi cao gọn gàng, đeo kính đen nhẹ để tránh bị nhận ra. Phùng Thiệu Phong thì chọn phong cách năng động, áo khoác jean xanh, đội mũ lưỡi chai. Còn bé Phùng Tư, con trai họ, mặc áo khoác đỏ, đôi giày trắng nhỏ xinh, chạy lon ton giữa bố mẹ. Cảnh tượng ấy, tưởng chừng bình thường, lại khiến cả mạng xã hội Trung Quốc như nổ tung. Theo một vài người hâm mộ có mặt tại trung tâm thương mại, họ nhìn thấy Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh cùng con trai tại khu vực dành cho trẻ em của một cửa hàng nổi tiếng. Cả ba người đang đứng chọn đồ chơi, và điều đáng chú ý nhất là cách hai người họ đối xử tự nhiên như vợ chồng. Triệu Lệ Dĩnh nhẹ nhàng cúi xuống hỏi con thích con robot này à? Cậu bé gật đầu lia lịa. Phùng Thiệu Phong đứng bên cười, rồi nói, vậy bố mua cho con, nhưng con phải hứa không thức khuya nữa. Dạ, con hứa, cậu bé